Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau làm đậu hũ chiên nước mắm đơn giản, thơm ngon, ăn bắt cơm lắm các bạn. Đậu hũ vàng đều, mềm, áo đều sốt nước mắm, thơm lừng mùi nước mắm đặc trưng. Món này mình hay nấu cho gia đình ăn những hôm thấy ngán thịt cá, thanh đạm nhưng rất hấp dẫn luôn. Trước khi thực hiện, mời các bạn xem thành phần nguyên liệu đơn giản để mình chuẩn bị ha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình băm nhỏ hành tím khoảng 30g. Băm thêm 4 tép tỏi khoảng 40g. Ớt thì mình băm nhỏ ra luôn, khoảng từ 3 đến 4 trái là được nha. Hành lá thì mình dùng khoảng 2 tép, các bạn cắt nhỏ ra luôn ha. Đậu hũ thì các bạn cắt thành từng thanh dài, có độ dày khoảng 2 cm. Các bạn có thể cắt vuông tùy theo ý thích của mình nha. Các bạn mua đậu hũ loại dùng để chiên đó, miếng đậu hũ sẽ chắc hơn là đậu hũ để nấu canh nha các bạn. Bây giờ mình sẽ chiên đậu hũ nha. Cho dầu vào chảo nè. Khi dầu đã nóng thì mình cho đậu hũ vào chiên. Các bạn để ở mức lửa trung bình ha. Nhớ trở mặt để đậu hũ mình được vàng đều nha. Nếu dùng đậu hũ đã chiên sẵn đó thì các bạn cũng nên chiên sơ lại để đậu hũ được thơm hơn nha. Chiên vàng như vậy là được rồi nè. Mình vớt ra cho lên giấy thấm dầu. Không chiên vàng quá đậu sẽ bị cứng đó các bạn. Tiếp theo thì mình pha sốt gồm có 3 muỗng canh đường 45g, 3 muỗng canh nước mắm 50g, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh tương ớt để tạo màu đẹp và độ sánh nhẹ cho nước sốt đó. Cuối cùng là 3 muỗng canh nước, trộn đều lên. Sau đó thì mình cho 1 muỗng canh rưỡi dầu vào chảo. Chờ cho dầu nóng thì mình cho tiếp hành băm, tỏi băm, rồi đến ớt. Mình xào tất cả lên cho thơm. Và mình cho hỗn hợp sốt vào. Khuấy đều. Khi hỗn hợp sôi thì các bạn hạ lửa nhỏ cho nước sốt cạn và nó hơi sánh lại đó. Lúc này thì mình cho đậu hũ vào và trở đều hai mặt cho đậu hũ áo sốt nha. Nước sốt sẽ từ từ sánh lại và áo đều lên miếng đậu. Lượng sốt phải đủ áo đều mới ngon nha các bạn. Như vậy là được rồi nè. Mình tắt bếp và rắc một chút tiêu, hành lá nữa cho thơm ha. Rất đơn giản và nhanh chóng. Chỉ cần một ít thời gian mình đã có món ăn ngon rồi đó các bạn. Mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Yêu cầu của món này là đậu hũ phải vàng đều nè, mềm, thơm lừng mùi nước mắm đặc trưng, hòa cùng mùi thơm của tỏi, cay nhẹ của ớt. Miếng đậu áo sốt vừa đủ, vị mặn vừa phải, hơi ngọt nhẹ. Mình có thể ăn riêng cũng không bị mặn đâu nha. Tuy đơn giản vậy nhưng rất ngon và dễ ăn. Nhà mình ai cũng thích món này. Nếu nhà có cháu nhỏ đó thì mình không cần cho tương ớt nha các bạn. Chúc các bạn làm và dùng cơm thật ngon với món đậu hũ chiên nước mắm này nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.